Chào các bạn đã quay trở lại với kênh Cooling TV nha. Và tiếp tục hôm nay mình lại đi chiến đấu cho các bạn. Rồi chiến đấu ở đâu nữa? Chào đây. Hôm nay mình sẽ đi chiến đấu ở khu vui chơi nha các bạn. Ôi, hôm qua phút đi tiêu diệt các bạn. Trong này chơi đây là xung quanh chúng ta tạo định. Và đây là tiêu diệt người đó. Đây rồi. Chạy mất rồi. Mình mới tiêu diệt được một người. Chạy thôi. Bạn ở đâu chứ? Đặt ôi ở đâu? Còn một phút nữa đây chỉ được thôi là chỉ luyện đạn hết đạn thôi. Mình sẽ chạy lên trên kế hoạch. Đó, sẽ chạy đi lại cái này. Rồi mình sẽ luyện đạo đó. Luyện đạo cho nó chạy. Rồi. Bây giờ hết giờ rồi. Rồi đây. Đây mình sẽ đánh là mình nhám ra. Nhám thôi. Cái lắm nữa rồi. Hai đứa rồi. Mình sẽ nhám rồi.
Để nằm xuống. Rớt xuống đây là làm sao đây? Rồi bị mất bí ra đây luôn rồi. Không ra được rồi, bị nhốt ở đây rồi. Phải làm sao đấy? Mình xem nở động. Thôi đợi giờ mình để xuống lửa rồi. Về là làm chứ. Thôi rồi. Mình sẽ tươi đó. Rồi tươi đó các bạn. Xuống lửa sau đó mình sẽ chưa có tên thôi.
Sẽ tụt xuống rồi các bạn. Đúng không chị? Thấy tôi không? Sai thấy tôi không? Hành động vô lý hả? Vô lý. Ai da. Rồi, lần này đánh tiếp. Mình sẽ ngắm xoa rồi. Rồi. Mình chả nó rồi. Rồi. Mình đứng này nè thế rồi. Nè thế này bé chiu. Đây là cái dùng không được. Không được. Em rắn này nó chạy qua trời lạ bạn. Chạy qua kém. Coi nhé. Không đặng. Không đặng là như mình không rửa thôi. Ôi trời ơi, qua hết rồi. Đấy, không đặng. Hai đứa này nè. Em có hình á. Em xào quá, xin lỗi không tái được mà. Rồi sao? Có chết không ạ? Cái này thế nào nó ngã này rồi.
nắp đâu rồi, nắp đâu hết rồi. Kia rồi. Im lắm. Đang là có xong rồi. Chưa kịp bán thì tới mất rồi. Cảm ơn các bạn đã xem video. Nếu chưa đăng ký, hãy bấm đăng ký để xem được những video mới nhất. Cảm ơn các bạn.